Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách căn chỉnh trang in chi tiết. Hôm trước mình có một cái video hướng dẫn các bạn cách căn chỉnh trang in rồi, nhưng mà cũng có nhiều bạn thắc mắc và có những cái câu hỏi, và hôm nay mình sẽ làm một cái clip chi tiết về cách căn chỉnh trang in cho các bạn biết cách căn chỉnh trang in ở trong Excel làm sao cho nó vừa vặn trang giấy và vào trong một cái khổ giấy nào đó mà các bạn muốn. Rồi thì đây là một cái file Excel ví dụ mà mình sẽ để ở trên kênh YouTube của Mr. Cảnh Excel, và các bạn có thể tải về, sau đó các bạn có thể là thực hành theo. Và như các bạn thấy thì cái dòng tiêu đề của cái bảng mà chúng ta cần phải căn chỉnh trang in này mình đang để là số, thì trong thực tế nó không phải là số, thì các bạn nó sẽ là chữ, đúng không ạ? Đấy, nhưng mình để là số thì khi mà các bạn làm theo dõi mình hướng dẫn thì các bạn sẽ thấy nó dễ hiểu hơn, đúng không ạ? Rồi, thế thì để mà in trong Excel, đầu tiên mình sẽ hướng dẫn các bạn cách in ở trong Excel trước, sau đó mình sẽ hướng dẫn các bạn cách căn chỉnh làm sao cái dữ liệu nó vừa vặn cái trang giấy mà chúng ta mong muốn. Rồi thì để mà in ở trong Excel thì các bạn sẽ làm như sau. Các bạn sẽ vào cái thẻ file, các bạn chọn thẻ file, sau đó các bạn sẽ thấy là có cái mục là Print. Đấy, các bạn bấm chuột vào mục Print như thế này. Rồi nó sẽ hiện ra một cái giao diện như vậy. Thì các bạn thấy cái mục đầu tiên là các bạn thấy là có cái biểu tượng máy in và có chữ Print. Thì cái nút này khi các bạn bấm chuột vào đây thì nếu trường hợp máy tính của các bạn mà kết nối với máy in thì nó sẽ ra giấy, nó sẽ ra máy in. Đấy. Còn cái mục mà copy, có chữ copy và có số 1 như này có nghĩa là gì? Có nghĩa là số lượng bản in mà các bạn muốn in ra. Đấy, mặc định nó sẽ là số 1, tức là mỗi một trang sẽ được in một lần thôi. Còn nếu mà trường hợp mà các bạn muốn in nhiều lần lên thì các bạn sẽ tăng con số lên. Đấy, mặc định sẽ là một bản các bạn nhé. Rồi xuống mục phía dưới này, printer này, các bạn bấm vào đây thì các bạn sẽ thấy là nó có rất là nhiều biểu tượng này, biểu tượng máy fax này, biểu tượng chuyển thành file PDF này và các cái biểu tượng khác. Thì nếu trường hợp trong thực tế nhé, nếu mà trường hợp máy tính của các bạn có kết nối với máy in thì nó cũng sẽ có cái biểu tượng máy in đó và có tên máy in, và nó có cái biểu tượng tích xanh như thế này. Đấy, khi mà máy tính của chúng ta có biểu tượng tích xanh như vậy có nghĩa là máy tính của chúng ta đã được kết nối với cái máy in đó rồi, đúng không? Đấy, đó là thực tế nó sẽ như vậy nhé các bạn nhé. Rồi xuống mục phía dưới này, mục setting, thì các bạn thấy là nó mặc định nó sẽ có cái chữ là print active sheet. Có nghĩa là gì? Có nghĩa là in cái trang mà đang được mở. Đấy, một cái trang mà đang được mở như thế này các bạn nhé. Nếu các bạn bấm vào đây thì các bạn thấy có rất là nhiều sự lựa chọn. Thứ nhất là Print Active Sheet là cái lựa chọn vừa rồi, đúng không ạ? Rồi lựa chọn thứ hai là gì? Print Entire Workbook. Có nghĩa là gì? Có nghĩa là chúng ta in tất cả các cái sheet của cái file Excel này. Nếu trường hợp các bạn muốn in tất cả các cái sheet của file Excel này thì các bạn có thể bấm vào cái lựa chọn là Print Entire Workbook. Đó, nhưng mà các bạn chú ý là trước khi in là các bạn phải căn chỉnh dữ liệu cho các cái sheet nó ngay ngắn trước khi các bạn in nhé các bạn nhé. Thì mình đang hướng dẫn các bạn cái cách mà có thể in được trước đã. Rồi, và cái phần phía dưới này là gì? Print Selection, có nghĩa là chúng ta chỉ in cái phần nào mà chúng ta lựa chọn thôi. Đó, thì đây là cái trường hợp mà chúng ta in cái phần một cái phần nào trong một cái sheet nào đó chẳng hạn, thì các bạn sẽ lựa chọn vào đây. Thì đó là cái mục là setting này. Tiếp theo xuống cái mục phía dưới này các bạn thấy có chữ page và tool. Có nghĩa là gì? Có nghĩa là nếu mà các bạn muốn in từ trang nào đến trang nào đấy thì các bạn sẽ đánh số nó vào đây. Giả sử trang file Excel của các bạn có 10 trang. Nếu các bạn chỉ in từ trang số 1 cho đến là trang số 5 thôi thì các bạn sẽ gõ là từ 1 cho đến 5. Đó, gõ từ 1 cho đến 5 thì nó sẽ in từ trang số 1 đến trang số 5. Hoặc là giả sử các bạn không muốn in trang số 1, 2, 3 mà các bạn muốn in từ trang số 4 cho đến là trang số 7 chẳng hạn thế, thì các bạn gõ là in từ 4 đến 7 thì nó chỉ in những cái trang đấy thôi. Và các bạn chú ý là nếu trường hợp mà các bạn muốn in tất cả thì các bạn hãy xóa bỏ nó đi. Đấy, các bạn hãy xóa bỏ những số này đi. Thì mặc
mặc định là nó sẽ in tất cả cho các bạn, hiểu chưa? Đó, nó sẽ in tất cả cho các bạn. Rồi, đấy là những cái phần mà ở phía bên ngoài này. Còn in dọc, in ngang và căn chỉnh nề thì mình sẽ hướng dẫn các bạn vào ở bên trong thì các bạn thấy nó dễ hơn và dễ hiểu hơn. Thì đây là cái cách in ở trong Excel. Sau khi mà các bạn lựa chọn xong, các bạn thấy nó ok ổn rồi thì lúc này các bạn chỉ việc bấm vào nút Print này thôi thì giấy nó sẽ ra máy in cho các bạn, hiểu chưa? Đấy là cách in, đơn giản là như vậy. Rồi, mình sẽ trở lại này. Bây giờ mà chúng ta cần phải quan tâm là gì? Trước khi mà chúng ta in ấy, thì làm thế nào đó chúng ta mong muốn là cái dữ liệu nó nằm ở trong một trang giấy. Đó, thì mình đã chuẩn bị một cái bảng dữ liệu như thế này và cố tình là để nó rất nhiều cột để mình có thể hướng dẫn cho các bạn các cái trường hợp đấy, để các bạn có thể nắm được nhé. Để căn chỉnh trang in ở trong Excel thì các bạn làm như sau. Các bạn chọn thẻ Layout. Đó, các bạn chọn thẻ Layout nhé. Sau đó các bạn chọn Margin này. Đấy, các bạn chọn Margin nhé. Rồi các bạn chọn Custom Margin cho mình. Các bạn bấm vào đây. Thì cái hộp thoại Base Setup này nó sẽ hiện lên như vậy. Đó, hộp thoại Base Setup này nó hiện lên. Thì các bạn có thể là đầu tiên chúng ta sẽ tìm hiểu trong cái hộp thoại Base Setup này nó có cái mục là Tab Base nhé. Đấy, các bạn chọn Tab Base này. Và trong cái Tab Base này các bạn thấy là gì? Các bạn thấy có cái sự lựa chọn là in dọc. Đây là in dọc và đây là in ngang. Tức là nếu mà chúng ta in theo trang dọc thì chúng ta lựa chọn là portrait. Còn nếu trường hợp mà chúng ta muốn in quay trang ngang thì chúng ta sẽ chọn là landscape. Đó, thì tùy theo cái dữ liệu của các bạn, nó là có thể là in được dọc hay in ngang thì các bạn chọn cho nó phù hợp. Như ở trong tình huống này, cái bảng dữ liệu của mình nó rất là nhiều cột, cho nên là mình sẽ không có in dọc được, mình sẽ in ngang. Đó, thì mình cố tình mình sẽ chọn để một cái bảng dữ liệu rất là nhiều như vậy để mình hướng dẫn các bạn cách mà có thể là in ngang nhé. Rồi, sau khi mà các bạn xác định được là các bạn cần phải in dọc hay in ngang rồi thì bước tiếp theo các bạn chuyển xuống phía dưới là mục Scaling. Thì các bạn sẽ tích vào cái mục ở Adjust Tool này thì các bạn sẽ nhập số 100 cho mình. Các bạn để mặc định là 100, tức là cái tỷ lệ là bình thường. Đấy các bạn nhé. Các bạn để ở đây là mục 100, có nghĩa là tỷ lệ là bình thường. Rồi, cái mục Fit Tool này thì tạm thời các bạn không cần quan tâm nó. Chút nữa mình sẽ hướng dẫn các bạn khi mà chúng ta đã làm xong các cái bước khác các bạn nhé. Nó sẽ nằm ở bên ngoài thì chúng ta sẽ tốt là làm sẽ dễ hơn. Cái mục này nó sẽ cho phép chúng ta là ví dụ chúng ta in tất cả các cột ở trong một trang giấy này, rồi là tất cả các hàng nằm trong một trang giấy này, hoặc là tất cả các hàng các cột nằm trong một trang giấy thì cái mục Fit Tool này nó sẽ làm cái nhiệm vụ đấy. Nhưng mà nếu chúng ta làm ở trong này thì nó sẽ tương đối là chúng ta khó nhớ, thì chút nữa chúng ta ra bên ngoài thì chúng ta sẽ chọn nó thì nó sẽ dễ hơn, thì chúng ta sẽ dễ hiểu hơn rất là nhiều các bạn nhé. Thì tới cái mục này các bạn nhớ cho mình là chọn vào mục ở Adjust Tool như thế này là một tỷ lệ là 100% các bạn nhé. Rồi xuống mục là Paper Size. Paper Size là gì? Paper Size có nghĩa là khổ giấy. Nếu mà chúng ta chọn khổ giấy, chúng ta bấm vào đây và nó có rất nhiều cái khổ giấy thì mình kéo xuống đây cho các bạn xem nhé. Đây các bạn thấy này, có khổ giấy A3, A4 và A5 đó. Thế thì chúng ta sẽ chọn cái khổ giấy mà chúng ta muốn in. Cái kích thước của cái giấy A5 nó sẽ nhỏ bằng một nửa của giấy A4, còn giấy A4 nó sẽ nhỏ bằng một nửa A3. Thì các bạn thấy phổ biến giấy A4 là gì? Giấy A4 giống như là cái giấy vở của các bạn học sinh ấy. Đấy, thì đó là giấy A4 đấy. Thì nếu mà trường hợp là A3 thì nó bằng 2 tờ A4, tức là 2 tờ A4 là mở ra ấy, thì các bạn thấy là nó to gấp đôi so với tờ A4 thì đó là A3. Còn tờ giấy A5 là nó sẽ bằng một nửa của giấy A4, tức là một tờ giấy A4 nó cắt đôi ra các bạn nhé, chia đôi ra thì đó là giấy A5. Và tại cái mục Paper Size này các bạn chú ý cho mình như thế này. Nếu trường hợp mà các bạn mà chọn in giấy A3 nhé thì các bạn có những cái lưu ý như thế này này. Thứ nhất nhé, máy in của các bạn phải là in được giấy A3. Đó, thứ nhất là máy in phải in được giấy A3 nhé. Nếu các bạn là in vào cái máy cá nhân ấy, máy nhỏ ấy, thì nó sẽ không được in được cái giấy A3 đâu. Thì các bạn thường là máy mà in được giấy A3 là phải là máy to.
máy to. Có rất là nhiều loại máy có thể in được giấy A3, nhưng mà các bạn nhớ là như thế. Nếu máy nhỏ các bạn sẽ không thể in giấy A3 được đâu. Đó là thứ nhất này. Thứ hai là gì? Khi nào thì các bạn sẽ in ở dạng giấy A3? Thường nó sẽ là in bản vẽ này, thường in bản vẽ này, hoặc là bảng công này, bảng lương này, thì các bạn sẽ thường là sẽ phải in giấy A3 thì nó mới chứa được hết thông tin và nó mới to, chúng ta nhìn nó mới rõ được. Còn nếu các bạn in về giấy A4 thì nó rất là nhỏ, chúng ta rất là khó nhìn được. Cho nên là khi mà các cái dữ liệu liên quan đến bản vẽ kỹ thuật này, hoặc là bảng công, bảng lương, là thường là chúng ta sẽ phải in giấy A3 các bạn nhé. Đó thì các bạn chú ý là như vậy. Khi mà các bạn in giấy A3 là các bạn chú ý là máy đó phải là máy to nhé, máy cá nhân máy nhỏ sẽ không in được đâu, là thứ nhất. Thứ hai là gì? Nếu mà trường hợp ấy mà cái dữ liệu của các bạn vẫn là bảng công, bảng lương và bản vẽ kỹ thuật ấy, thì về lý ra là đúng ra các bạn phải là cài đặt giấy A3 là đúng rồi, nhưng mà máy in đấy nó không thể in giấy A3 được, thì các bạn nếu cài đặt các bạn cố tình cài đặt mà in A3 ấy thì các bạn nó sẽ báo lỗi đấy, không có in được đâu. Đấy, các bạn chú ý điểm đấy nhé. Cho nên là cái khi mà chúng ta thiết lập trang in này, các bạn nó cũng phải để ý về cái việc máy các bạn sẽ in được là giấy A3 hay không nhé. Đó là cái điểm chú ý. Rồi tiếp theo là gì? Khi các bạn in nhé, khi các bạn in ấy, thì các bạn cũng phải để ý là giấy trên máy in của mình, nếu mà mặc dù là chúng ta cài đặt và đúng khổ giấy rồi, nhưng mà lúc mà các bạn in ấy, mà nếu trường hợp mà máy của chúng ta nó hết giấy thì các bạn cũng sẽ không in được đâu, đúng không? Cho nên là các bạn phải chú ý vào cái việc đó nữa. Đôi khi các bạn in ra nó báo lỗi và các bạn lại không biết nó là lỗi gì, các bạn lại cứ nghĩ rằng là do cái việc cài đặt của chúng ta nó không đúng. Nhưng thực chất nếu mà trường hợp máy mà nó hết giấy thì các bạn phải bỏ giấy vào thì mới in được, đúng không? Đấy, cho nên là mình phải nói cả những cái chi tiết này để cho những bạn mà mới có kinh nghiệm này, non kinh nghiệm này, hoặc là những người mới sử dụng máy tính, mới đi làm. Đó, đặc biệt là những người non kinh nghiệm, là đôi khi là nó có rất là nhiều cái lỗi mà các bạn chưa gặp phải. Thì nếu mà nó hết giấy là cũng không in được này, đúng không? Thứ đầu tiên là nó không đúng khổ giấy là cũng không in được này, đúng không? Ví dụ máy nhỏ này mà các bạn cố tình cài đặt cái khổ giấy to này, in cũng không được này, là thứ nhất này. Thứ hai là máy hết giấy, kể cả khi các bạn in A4 cũng vậy, máy mà hết giấy thì các bạn phải bỏ giấy vào, đúng không? Thì mới in được, đúng không ạ? Rồi thứ hai là gì? Nếu mà máy hết mực, đó, máy hết mực các bạn cũng sẽ không in được. Đấy, kể cả máy nhỏ hay máy to thì cũng đều phải, khi hết mực cũng phải thay mực, đó thì mới in được các bạn nhé. Hoặc là máy nó bị hỏng hóc chẳng hạn, đấy thì nó cũng sẽ không in được. Thì cái việc đó nó liên quan đến máy kia thì nó không liên quan đến cái việc mà chúng ta cài đặt ở đây đâu, các bạn chú ý nhé. Cho nên là ngay cả khi các bạn làm mọi thứ đều đúng rồi, nhưng mà nếu máy ở kia nó có vấn đề thì chúng ta cũng không thể in được. Đó là cái điểm chú ý mà mình phải nói cho các bạn biết. Đặc biệt là những người mà thường là những người mà đang xem video này là những người non kinh nghiệm, đúng không? Kể cả những người có nhiều kinh nghiệm có khi là cũng mắc phải những cái lỗi mà mình nói ở đây. Đó. Rồi thì cái phần khổ giấy này vô cùng quan trọng, đúng không? Đấy, mình sẽ chọn giấy A4 làm ví dụ để cho các bạn hiểu nhé. Rồi tiếp theo xuống cái mục phía dưới là Print Quality, có nghĩa là gì? Là chất lượng trang in, thì chúng ta cứ để mặc định là theo máy như vậy các bạn nhé. Rồi, đấy là cái thẻ Bay. Tiếp theo sang thẻ Margin. Chúng ta chọn thẻ Margin. Margin là gì? Margin có nghĩa là lề của trang giấy. Lề của trang giấy thì chúng ta có lề trái này, lề phải này và lề trên, lề dưới. Nếu các bạn để ý, các bạn sẽ thấy là khi mình để con chuột vào cái ô này ấy, lề của trang giấy, thì các bạn thấy nó có một cái đường kẻo đen từ trên xuống dưới, đúng không? Đấy, các bạn thấy không? Mình để đây, các bạn thấy không? Đấy, nó có cái đường kẻ đen này, các bạn thấy không? Đó, tức là lề của trang giấy, tức là gì? Nó tính từ cái dữ liệu của chúng ta ra mép giấy bên ngoài. Đấy, thì cái số này nó càng to thì cái lề nó càng lớn, số càng nhỏ thì cái lề nó sẽ nhỏ. Đấy, mặc định thường thì nó sẽ tính là đơn vị cm, còn một vài máy có thể là định dạng cài đặt nó thiết lập là inch, thì các bạn cũng phải hiểu là như vậy. Thường là số to thì cái lề nó sẽ to, số nhỏ lề nó sẽ nhỏ thôi, đúng không? Đấy, các bạn để ý này, các bạn để ở đây thì lập tức là nó cũng có cái đường kẻ nó minh họa cho chúng ta biết. Đó, top tức là cái lề trên và bottom có nghĩa là lề dưới, đúng không ạ? Rồi, còn đây là gì nhỉ? Đây là header. Header là cái phần mà nó giữa của lề trên, tính đến
cái mép bên ngoài phía trên của trang giấy, đúng không? Để các bạn thấy này, đúng không? Đấy, chúng ta cũng có thể điều chỉnh con số này, nhưng con số header này thì nó phải nhỏ hơn con số là số top này các bạn nhé. Đấy, chứ không thì lúc mà các bạn nhập dữ liệu vào cái phần header là các bạn sẽ không nhìn được nó đâu, không nhìn được cái dữ liệu đấy đâu các bạn nhé. Footer này cũng tương tự như vậy luôn. Header là đầu trang nhé, còn footer là chân trang các bạn nhé. Tức là chúng ta muốn thêm cái dữ liệu gì đó vào cái phần chân trang thì chúng ta sẽ thêm vào cái phần footer, và sang cái tab bên thì chúng ta sẽ thấy rõ được cái việc đấy hơn. Còn đây nó chỉ là cái lề của phần header và footer thôi các bạn nhé. Rồi xuống phía dưới này là cái mục là center of page, là cái mục này là nó cho phép chúng ta có thể là căn giữa. Đấy, căn giữa bên trái và bên phải này, và bên trên và bên dưới. Đấy, theo mình thì các bạn có thể là bỏ qua cái này, chúng ta không cần quan tâm nhiều đến nó. Cái này nếu mà trường hợp mà bạn nào mà tạo form mẫu gì đó thì bạn cần phải căn cho nó đều thì các bạn có thể là áp dụng nó. Còn nếu chúng ta chỉ là in dữ liệu đơn thuần thôi thì chúng ta cũng có thể là không cần phải quan tâm đến nó. Đấy. Và đặc biệt cái này các bạn nhé, còn cái lựa chọn này các bạn cũng không nên dùng nó này. Nếu đôi khi các bạn cứ tích vào đây ấy, là nếu các bạn tích vào đây là gì, là khi mà cái trang cuối cùng của các bạn ấy, nó có ít dữ liệu đúng không, thì nó sẽ nhảy ra giữa trang đấy, các bạn chú ý nhé. Đấy, những bạn mà non kinh nghiệm là hay mắc phải lỗi như vậy. Các bạn nghĩ rằng là các bạn căn giữa cho đẹp, nhưng mà nó đẹp là những cái trang trước thôi, còn cái trang cuối cùng thì nó lại nhảy ra cái giữa cái trang giấy nếu các bạn chọn vào đây. Còn các bạn chọn vào đây thì nó sẽ căn giữa bên phải và bên trái cho các bạn. Đấy, nhưng mà chúng ta thường là dữ liệu của chúng ta đã làm đẹp ở trong Excel rồi thì chúng ta cũng có thể là bỏ qua cái bước này, không cần quan tâm đến nó các bạn nhé. Đó. Rồi, đấy là cái thẻ margin. Tiếp theo chúng ta sẽ sang cái thẻ là header footer. Đấy, header footer nó sẽ cho phép chúng ta thêm cái dữ liệu vào phần header footer của Excel. Để thêm vào dữ liệu vào phần header thì chúng ta sẽ chọn custom header, các bạn bấm vào đây. Đó, một hộp thoại này nó sẽ hiện lên và các bạn thấy nó có 3 phần này, bên trái này, đấy, giữa và bên phải. Đấy, các bạn thấy không? Đó, có 3 phần này, bên trái, giữa và bên phải. Nếu các bạn muốn thêm một cái gì đó ở giữa hay là bên trái bên phải thì các bạn sẽ để con chuột vào đấy và sau đó các bạn nhập vào. Ví dụ bây giờ mình sẽ nhập tên là công ty trách nhiệm hữu hạn Mr. Cảnh Excel, ví dụ như vậy. Đó, mình sẽ ghi một cái thông tin nào đấy làm ví dụ đó, và sau đó mình chọn OK. Đó, thì các bạn thấy là nó có cái phần là ở header nó có dòng chữ rồi, đúng không ạ? Đó, khi nào chúng ta in ra hoặc là chúng ta chiếu lên chúng ta mới thấy, còn nó sẽ không xuất hiện ở trong bảng tính đâu các bạn nhé. Rồi tiếp theo là custom footer. Đấy, nếu chúng ta muốn thêm một cái gì vào phần footer thì chúng ta sẽ chọn vào custom footer và nó cũng sẽ hiện một cái hộp thoại lên và nó cũng sẽ cho phép mình ghi dữ liệu vào bên trái này, giữa hoặc bên phải. Thì cái này tùy chúng ta. Thường là những bạn mà làm form mẫu ISO hay gì đó, đấy, hoặc là các bạn làm ở ngân hàng đấy, thì hay sẽ dùng tạo những cái form mẫu thì sẽ dùng cái header footer này nhiều. Còn bình thường thì chúng ta ít dùng hơn các bạn nhé. Những cái bạn mà tạo ra những cái form mẫu đấy thì sẽ dùng header footer nhiều. Đó, các bạn lưu ý là như thế. Ví dụ ở dưới này mình sẽ viết là một cái gì nhỉ, số điện thoại chẳng hạn ở phần giữa này. Đấy, số điện thoại. Đấy, mình nhập ví dụ như thế này. Đó, giả sử như vậy. Đấy, thì các bạn nhập vào ở đâu thì nó sẽ xuất hiện ở đấy các bạn nhé. Rồi, và cái phần ở cái phần header, phần footer này các bạn chú ý cho mình một cái điểm này nữa này, là các bạn muốn đánh số trang ở trong Excel đúng không? Có nhiều bạn không biết đánh số trang ở trong Excel đâu các bạn ạ. Thì cái phần header footer nó sẽ cho phép chúng ta thêm số trang vào trong Excel. Ví dụ mình để con chuột ở bên phải này, sau đó mình sẽ chọn, các bạn muốn đánh số trang, các bạn nhìn thấy cái chữ là insert page number đúng không ạ? Các bạn chọn vào nó nhé, các bạn chọn vào cái mục là insert page number này, các bạn chuột trái chọn vào nó. Rồi thì chút nữa sau đó chúng ta sẽ thấy là nó xuất hiện số trang cho chúng ta nhé. Đấy, sau đó mình chọn OK này. Đấy là chúng ta đã thiết lập xong cho cái phần là header footer rồi. Rồi tiếp theo chúng ta sang cái tab sheet này. Rồi tại cái tab sheet này thì các bạn sẽ quan tâm cho mình một cái lựa chọn quan trọng này, là cái mục là Route to Repeat at Top. Đó là cái lựa chọn quan trọng nhất trong cái tab sheet này. Đó, thì các bạn
cái mục này nó sẽ cho phép các bạn sẽ in lặp lại dòng tiêu đề. Bảng Excel của chúng ta mặc định nó chỉ có một dòng tiêu đề thôi, đúng không? Đấy, nhưng mà nếu mà chúng ta muốn tất cả các cái trang nó đều có cái dòng tiêu đề đó thì các bạn sẽ chọn vào, để con chuột vào cái mục là Route to Repeat at Top này, các bạn để con chuột vào đây, sau đó các bạn sẽ chọn cái dòng tiêu đề. Đấy, thì sau đó nữa nó sẽ in tất cả các cái trang nó đều có cái dòng tiêu đề này. Nếu trường hợp bảng tính của các bạn mà nó có nhiều dòng tiêu đề hơn ấy, thì các bạn sẽ quét chọn, giả sử mình quét chọn ba cái dòng làm dòng tiêu đề chẳng hạn vậy, thì các bạn sẽ quét nhiều dòng hơn thôi, đúng không? Đó, trong tình huống này mình chỉ chọn một dòng thôi. Đấy, thì cái tab sheet này các bạn quan tâm cho mình một cái lựa chọn này. Đấy, còn những cái khác các bạn đừng quan tâm nó, tạm thời bỏ qua các bạn nhé. Chúng ta chỉ chú ý vào cái phần quan trọng thôi. Vậy là mình đã thiết lập được các cái thông tin, thông số cần thiết để chúng ta cài đặt trang in rồi. Bây giờ mình review lại một chút xíu nhé. Thẻ Base này các bạn nhé. Thẻ Base các bạn nhớ là các bạn sẽ xác định là các bạn sẽ muốn in dọc hay in ngang nhé. Đấy, các bạn muốn in dọc hay in ngang. Rồi mục Adjust Tool là 100% này. Và Paper Size là các bạn sẽ chọn khổ giấy này, đúng không? Rồi tiếp theo sang margin là chúng ta sẽ là làm việc với lề của trang giấy, lề trái lề phải, để trên lề dưới, con số là tùy chúng ta gõ vào thôi, số to thì lề nó to, mà số nhỏ thì lề sẽ nhỏ, đúng không? Đấy, đơn giản. Rồi sang header footer thì chúng ta sẽ thêm phần header thì chúng ta chọn custom header, còn nếu mà chúng ta thêm phần footer thì chúng ta sẽ chọn custom footer và chúng ta nhập thông tin vào, đúng không? Rồi sang thẻ sheet thì chúng ta quan tâm một cái lựa chọn là Route to Repeat at Top. Cái lựa chọn này là cho phép chúng ta in lặp lại dòng tiêu đề, được chưa nào? Đấy là toàn bộ cái cách thức mà chúng ta thiết lập cho một cái trang trong Excel. Sau đó xong rồi thì chúng ta chọn OK. Rồi sau khi mà chúng ta chọn OK xong thì các bạn thấy nó có một cái đường kẻ nét đứt ở cái vị trí mà cái gọi là cái lề của cái trang giấy nó in đến đó, thì các bạn thấy nó sẽ in từ cái cột A này, từ cột A này cho đến cột L này, đến cột này, và có ba cái cột có số 12 và 13, 14 này là nó sẽ không in, nằm trong cái trang này mà nó sẽ cho sang một cái trang khác. Cho nên là tí nữa chúng ta sẽ học cách làm thế nào để chúng ta ghép ba cái cột này vào trong cùng một cái trang này luôn. Đấy, thì chúng ta sẽ làm như sau nhé. Đầu tiên chúng ta sẽ chiếu lên để chúng ta xem kết quả đã. Các bạn sẽ chọn vào file này, sau đó các bạn chọn bring này. Rồi OK, các bạn thấy chưa, đây là cái phần là phần header, đúng không? Đây phần header này và phần footer này, các bạn thấy chưa? Đấy, header và footer này. Đó, và các bạn có thể là sang các cái trang tiếp theo thì các bạn có thể là kiểm tra. Đấy, kiểm tra các cái trang tiếp theo này. Đó, đúng chưa? Đó, các bạn xem các cái trang khác này. Đấy, đúng chưa? Rồi đấy, thì cái cột số 12 và 13, 14 này nó đang sang một cái trang khác. Nhiệm vụ của chúng ta bây giờ là chúng ta cần phải đưa nó vào. Đấy, đưa nó vào ở những cái cột kia. Để chúng ta làm như thế nào để chúng ta đưa được những cái cột đó vào trong những cái cột kia, thì chúng ta sẽ làm như thế nào? Thì chúng ta sẽ làm như sau. Đầu tiên chúng ta sẽ trở về những cái trang trước này. Đó, trở về những trang trước. Rồi OK, chúng ta sẽ trở về trang trước, trang đầu tiên nhé. Và chúng ta sẽ, các bạn chú ý vào cái mục này, mục load scanning này. Đấy, mục load scanning mình bấm vào đây nhé. Thì các bạn thấy nó có rất là nhiều lựa chọn. Đấy, thì mình sẽ hướng dẫn các bạn từ dưới lên trên nhé. Cái lựa chọn fit all round on one page này, fit all round on one page có nghĩa là gì? Có nghĩa là chúng ta sẽ in tất cả các cái dòng nằm trong một trang giấy. Đó, fit all round on one page có nghĩa là in tất cả các dòng nằm trong một trang giấy, được chưa nào? Đó, nếu trường hợp các bạn muốn in tất cả các dòng nằm trong một trang giấy thì các bạn sẽ chọn cái mục là fit all round on one page. Rồi cái mục tiếp theo là gì? Là fit all column on one page, tức là các bạn sẽ in tất cả các cột nằm trong một trang giấy. Chính là cái trường hợp này mà chúng ta muốn. Đấy, nhưng mà chút nữa mình sẽ chọn cho các bạn xem nhé. Rồi mục tiếp theo là fit sheet on one page có nghĩa là gì? Có nghĩa là chúng ta sẽ in tất cả các cột và các dòng nằm trong một trang giấy, được chưa?
Đó, visit on one page ý nghĩa là như vậy. Rồi còn cái mục là no scaling tức là gì? Có nghĩa là chúng ta thiết lập như thế nào thì nó sẽ in ra như vậy. Tức là giống như vừa rồi mình đang làm. Đấy, thì nó sẽ in ra y như vậy luôn nhé. Rồi, thế thì bây giờ chúng ta muốn ghép 3 cái cột cuối đó vào trong những cái cột ở phía trước để nó nằm trong một trang giấy, thì chúng ta sẽ chọn một cái mục là Fit all column on one page nha. Mình chọn vào đây. Đấy, các bạn thấy chưa? Lúc này nó đã chuyển 3 cái cột kia nó ghép vào trong một cái trang giấy này rồi, đúng không ạ? Và các bạn thấy là nó lúc này nó chỉ còn là 3 trang giấy này, 3 trang này. Đấy, các bạn thấy không? Đó, trang 1 này, trang 2 và trang 3. Đúng chưa nào? Đó. Vậy thì bây giờ nếu mà chúng ta thấy nó đẹp rồi thì chúng ta có thể là in nó ra, đúng không? Các bạn in ra thì các bạn chỉ việc bấm vào cái nút Bring này thôi. Hoặc nếu trường hợp các bạn muốn căn chỉnh thêm thì các bạn làm như thế nào? Ví dụ để căn chỉnh thêm các bạn thấy nó như thế này nó cũng ổn rồi, nhưng mà nó chưa được như ý chúng ta muốn. Chúng ta muốn điều chỉnh một chút xíu nào đó. Bởi vì khi mà chúng ta nhập con số vào lề của trang giấy, đôi khi nó cũng không được giống như là chúng ta mong muốn nắm, thì chúng ta có thể điều chỉnh tiếp bằng cách các bạn sẽ cho cái lề trang giấy nó hiện lên. Các bạn bấm vào đây nhé. Các bạn thấy chữ Show Margin đúng không? Các bạn bấm vào Show Margin thì lúc này các bạn sẽ thấy được những cái điểm của cái lề mà chúng ta có thể là điều chỉnh được, kể cả cái độ rộng của cột luôn. Đấy, thì chúng ta có thể điều chỉnh cái cột nào hoặc là điều chỉnh một cái lề nào đó mà chúng ta muốn. Ví dụ bây giờ mình muốn cho cái nền này nó rộng ra một chút xíu nữa, mình để con chuột, nhấn chuột trái vào các bạn, mình đẩy ra phía trước như thế này, sau đó mình thả chuột ra. Đó, thì các bạn thấy chưa, nó đã to hơn rồi, đúng không? Đó, hoặc là nếu trường hợp các bạn muốn điều chỉnh cái độ rộng cột chẳng hạn, đấy, mình cho cái cột này nó nhỏ lại một chút xíu, ví dụ như thế. Đấy, các bạn thấy chưa? Đó, và cái phần này mình cho nó rộng ra một chút xíu. Đấy, các bạn thấy chưa? Đó, tức là sau khi mà chúng ta đã căn chỉnh rồi thì chúng ta vẫn có thể là căn chỉnh một chút bằng thủ công ở đây được, đúng không ạ? Đấy, thì sau đó các bạn có thể tắt đi hoặc các bạn để đó cũng không sao nhé. Nếu mình tắt đi thì mình bấm lại một lần nữa. Rồi, nếu trường hợp mà các bạn thấy nó ok rồi, mọi thứ đẹp rồi. Đó. Đấy, có cả header, footer và tất cả các cái trang nó đều có cái dòng tiêu đề rồi và nó đẹp rồi, theo ý chúng ta muốn rồi, thì lúc này chúng ta chỉ việc in ra, thì các bạn chỉ việc bấm vào nút Bring này thôi thì nó sẽ in ra trang, in ra giấy, in ra máy in cho các bạn. Đó, thì đây là toàn bộ cái quy trình mà có thể in được ra một cái bảng tính Excel theo ý mà chúng ta muốn. Đó, rồi mình sẽ hướng dẫn thêm một cái cách khác nữa là có nhiều bạn là gặp cái tình huống là đôi khi mà các bạn gặp là cái dòng của các bạn nó to quá, nó rộng quá, thì các bạn làm thế nào mà theo ý các bạn muốn được. Đấy, ví dụ mình muốn in đến cái dòng nào đó là nó nằm ở cái trang đấy, còn cái dòng dưới nó sang một cái trang khác thì chúng ta làm như thế nào, thì mình sẽ quay trở lại, mình sẽ hướng dẫn nhanh các bạn cái thao tác này là cái thao tác thêm để cho các bạn biết được tất cả các cái tình huống mà các bạn gặp phải mà các bạn cần phải biết. Đó, thì mình sẽ đưa cái trạng thái nó về ban đầu. Mình vào Base, chọn Margin này, chọn Custom Margin. Đấy, chọn Base này. Đấy, mình chuyển về là 100 nhé các bạn nhé. Rồi mình chọn OK này. Đó. Rồi bây giờ nhé, mình sẽ hướng dẫn cách thứ hai để các bạn có thể là căn chỉnh, tức là đến cái dòng nào nó sẽ nằm trang nào, ví dụ thế. Thì chúng ta làm như thế nào? Các bạn sẽ vào cái thẻ View này cho mình. Sau đó các bạn chọn là Base Review. Các bạn bấm vào đây, Base Review. Thì nó sẽ xuất hiện cái đường kẻ màu xanh, nhát đứt màu xanh như thế này. Đó, các bạn thấy không? Đấy, nếu trường hợp mà mình muốn in tất cả 14 cái cột này nằm trong một trang thì đơn giản là mình chỉ để con chuột vào đây thôi. Các bạn thấy cái mũi tên hai chiều đúng không? Các bạn nhấn giữ chuột và kéo ra bên ngoài. Đó, như vậy là nó đã tất cả 14 cột này nó đều nằm trong một trang rồi. Đấy, đúng không? Ví dụ nhé, giả sử các bạn cái trang số 1 này, trang đầu tiên này, mình có thể phóng to ra cho các bạn nhìn dễ hơn, đúng không? Rồi, ok.
Ví dụ nhé, cái trang số 1 các bạn thấy nó đang in đến dòng số 36, như các bạn quan sát đến dòng số 36. Nhưng nếu trường hợp các bạn muốn là trang số 1 nó in đến dòng số 30 thôi. Đó, ví dụ thế. Thì chúng ta sẽ làm thế nào? Chúng ta để con chuột vào cái đường nét đứt này. Sau đó các bạn nhấn giữ chuột và các bạn thu nhỏ nó lại đến dòng số 30 thôi. Xong mình thả chuột nó ra. Đó, như vậy là các bạn sẽ in đến dòng số 30 thôi. Đó, và tương tự cho những cái trang khác, nếu mà các bạn muốn chỉnh, giả sử cái trang này các bạn muốn in đến dòng số 60 thôi thì các bạn để đấy và các bạn thu nó lên đến dòng số 60 và các bạn dừng lại ở đó. Đó, này, lúc này nó sẽ có 4 trang chứ không phải là 3 trang nữa các bạn nhé, bởi vì chúng ta chỉnh nó như vậy mà. Đó, thì cái trang cuối cùng này nó sẽ có thêm là có 3 dòng, ở trang cuối cùng là trang số 4 nữa các bạn nhé. Này, nó không hiện số 4 đâu nhưng mà chắc chắn in ra nó sẽ có 4 trang. Đó. Rồi, sau đó các bạn in ra thì các bạn bấm vào file đúng không? Các bạn chọn Print này, các bạn thấy này, các bạn thấy chưa? Trang số 1 nó chỉ có đến đây thôi. Là do chúng ta lựa chọn là nó như vậy. Các bạn hình dung không? Đó, rồi chúng ta trở lại nhé. Đây là cái video mình hướng dẫn các bạn cách căn chỉnh trang in từ cơ bản đến nâng cao luôn. Đó, thì hy vọng nó giúp được các bạn trong cái công việc mà các bạn làm việc. Đấy, nếu các bạn thấy hay thì các bạn hãy bấm like để mình có động lực. Và đừng quên đăng ký kênh để cập nhật những cái video mới nhất mình chia sẻ trên kênh của Mr. Cảnh Excel. Và xin cảm ơn và xin tạm biệt các bạn. Hẹn các bạn ở những cái video tiếp theo.